Sinh vật biển. Bạch tuộc. Bạch tuộc. Bạch tuộc. Bạch tuộc rất thông minh khi chui vào vỏ sò để trốn kẻ săn mồi. Hải cẩu. Hải cẩu. Hải cẩu. Hải cẩu sinh con và nuôi con bằng sữa mẹ. Cá mập. Cá mập. Cá mập. Cá mập có thể nhảy lên khỏi mặt nước và đắp mồi trên không. Sứa. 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 Sứa không có xương nhưng có khả năng bơi lội rất giỏi. Cá voi. Cá voi. Cá voi. Đi ngắm cá voi trên biển hẳn rất thú vị. Rùa biển. Rùa biển. Rùa biển. Thức ăn chủ yếu của rùa biển là thực vật biển như rong, tảo. Cá đuối. Cá đuối. Cá đuối. Đây là loài động vật nào thế nhỉ? Đó là cá đuối. Cua. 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 Khi bị tấn công, cua thường giơ hai càng to khỏe lên để tự vệ. Chim cánh cụt. Chim cánh cụt. Chim cánh cụt. Chim cánh cụt đẻ trứng. Bé có thể chỉ vào trứng chim cánh cụt không? Cá heo. Cá heo. Cá heo. Cá heo có thể nhảy lên khỏi mặt nước